là em tính muộn nha các bạn. Em tính muộn một năm hết. Quay cua thẳng nè. Gió ở trên đồi của nó. Hôm nay là ngày mùng năm Tết tết muộn nha các bạn. Năm Tết tết muộn vậy mà vẫn còn vui bình thường. Đấy, em bé đang làm. Nó làm rượu Đà Lạt kìa. Con trộn của mày. Đi vô. Nó còn nhỏ xíu à, đập tao nổi. Để vô. Chuột của ông Linh đang gắn chuột đâu rồi. Chuột nó cầm nè. Nó đang cầm chuột. Quay dài dữ vậy. Biết mấy mẹ chờ tiếng cơn. Khi thấy mấy giờ nào nào mà bên nương. Năm chú có hẹn đầu xuân sẽ về. Nay hẹn tại đây chưa có mà tình có vẫn xa. Quang Kim nè. Đàn trẻ tôi đi chờ không trời sẽ đem về cho nhà đi. Ba trai xuống đi mẹ cho nhiều. Con biết bây giờ mẹ chờ em trông. Nhưng nếu con về gần 5 phút rồi đó. Cỡ nó tiếp luôn. Ôi
Vô. Happy, Happy New Year. Vô á các bạn. Nghe pháo giao thừa nói ra nơi ngay, bên mái đất nghèo ngồi quê hiền phong. Ông Linh nhiều bài nhạc không phải đâu. Đoài hay những đôi mà tào. Đúng trong lúc đẹp. Nó trong nữa, nó có trong đúng trong là làm được. Đúng thải lên YouTube luôn. Thải lên. Ngày mình ăn Tết muộn nha các bạn, mùng năm là cũng còn vui vẻ không thí sinh. Đây là anh bạn quê Bình Thuận kết nối nửa đêm rồi, bữa nay anh vô chơi vui các bạn. Giờ nó nổi lên bài gì mình hát bài đó luôn đó chị. Nổi bài gì là hát bài đó. Ok rồi ông Linh ơi. Nãy giờ quay rồi chút thả lên luôn á. Nãy là mình chơi tự nhiên mà. Khán giả vỗ tay quá trời. Quệ, khán giả cổ trai quá trời im ra hả? Lừng lá thấp. Dẹp. Làm luôn dẹp. Lừng lá thấp, để tôi quay 15 phút luôn là cho nó đủ clip nè. Bài này, mới làm đầu thì nghe. Bolero. Rồi, bài này yeah. Chưa có hát rồi. Cạn kẹo quá ha. Quá đẹp. Ngủ hành sơn. Hoài quá đẹp. Ngủ hành sơn. Em bé nè, em bé nè, em bé Thịnh nè. Dừng ơi, vô trong đó được rồi. Trong bolero nó chậm chậm dễ hát không Linh? Đúng trong rồi chơi. Ba giây là nó trở lại rồi. Mắt thâm vận. Để nó cho mình nhiều sức chút đi. Vô cái đi. Vô vô. Lấy cái đó đi. Lấy sức rồi. Vô vô. Hai ba vô. Vô. Thank you.
mấy lại nó vô rồi đó. Bình thường lắm. Chúng lấy cái tựa rồi gõ lên. Làm em nhỏ nhỏ xíu đó. Em nhỏ vui không? Cứu thảnh. Cứu thảnh. Đừng đá thấp. Cái bài này chiến á, chiến hồi xưa. Nhạc tiền chiến hồi xưa. Cụ thể. Thành đâu mất tiêu rồi? Thành đâu? Các bạn thấy một năm Tết mà không khí rộn ràng sắc sắc. Rồi hay quá, ca sĩ vô nghe. Rồi vô tông vậy là ok rồi. Ở trước thềm năm mới chúc mọi người tràn đầy sức khỏe và sự như ý. Xin tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở sau nhé. Rồi.